And the Oscar goes to Parasite. Sáng ngày 10 tháng 2, lễ trao giải Oscar bắt đầu tại nhà hát Dolby. Đây là một cột mốc lịch sử của lễ trao giải đến 92 năm tuổi này, khi mà lần đầu tiên một bộ phim không nói tiếng Anh được đề cử giải phim xuất sắc nhất của năm. Bộ phim Parasite của đạo diễn Bong Joon-ho làm nên lịch sử khi giật luôn tượng vàng danh giá đó, đem về tượng vàng đầu tiên cho Hàn Quốc. Ngoài ra, Parasite còn được đề cử ở 5 hạng mục khác nhau và giành về cho mình 3 tượng vàng Oscar nữa. Vậy, những yếu tố nào đã góp phần tạo nên thành công vượt ngoài tưởng tượng này? 아 잠깐. 제시카 외동딸 일리노이 시카고 과 선배는 김치모 그는 이사촌. Năm 2019 có lẽ là năm đánh dấu cho những bộ phim về đề tài Eat the Rich, về sự phân biệt giữa các giai cấp giàu nghèo trong xã hội. Điển hình là những bộ phim được đề cử trong các hạng mục kịch bản gốc và chuyển thể xuất sắc như Joker, Knives Out hay các feature phim nổi tiếng như Us, Hustler và Uncut Gems. Tuy nhiên, vì sao Parasite lại nổi lên trên tất cả và được giải thưởng như kịch bản gốc? Điều gì đã tạo nên sự khác biệt của Parasite so với các bộ phim Eat the Rich khác? Để làm rõ vấn đề này, hãy cùng so sánh giữa Parasite và Joker của đạo diễn Todd Phillips. Trong bộ phim này, khán giả được dõi theo quá trình biến đổi của Arthur Fleck sang Joker, và trong quá trình biến đổi ấy, Arthur Fleck đã vô tình khởi nguồn một cuộc bạo loạn của tầng lớp lao động Gotham. Bộ phim này có thể được xem là một lời cảnh báo của đạo diễn Todd Phillips về sự bất công mà chủ nghĩa capitalism có thể tạo ra. Nó thể hiện sự nguy hiểm và bạo lực tột cùng của con người khi bị chèn ép bởi một chế độ bị điều khiển bởi một con người như Thomas Wayne. Cuộc bạo loạn của Joker có thể được ví như cuộc cách mạng Pháp, khi mà sự nhiệt tình, enthusiasm, trở thành cuồng tín, fanaticism, khi mà lý trí con người bị thao túng bởi lý thuyết đám đông, mob-induced terror. Khác với thông điệp của Joker, You better keep the poor happy, or else, Parasite đưa ra một góc nhìn hoàn toàn mới trong vấn đề này. Trong Joker, chúng ta có thể nói người giàu là vấn đề của sự hỗn loạn trong Gotham. Trong Parasite, chúng ta không thể nói vậy. Mọi người trong bộ phim này đều là người xấu, nhưng cùng lúc đó, không có ai là xấu cả. Đạo diễn Bong khi viết kịch bản này cùng Han Jin-won đã thể hiện sự mơ hồ, ambiguity nhất định trong tựa phim Parasite ký sinh trùng. Ai mới thật sự là ký sinh và ai mới là vật chủ? Gia đình nào mới cần dựa vào gia đình nào để sống sót? Hay chỉ đơn giản là mọi người, bằng cách này hay cách khác, đều là ký sinh trùng của nhau? Thay vì đổ lỗi cho thành phần lợi dụng sự bất công trong chủ nghĩa capitalism, hay là người giàu trong Joker, Bong lại chuyển hướng câu chuyện của mình để đổ lỗi cho chính cái hệ thống đó, một hệ thống mà khiến mọi người trở nên tàn nhẫn và vô cảm chỉ để sống sót trong nó. Trong câu chuyện của Bong, hệ thống mới là thứ để đổ lỗi. Hay nói cách khác, khi mà các tựa phim Eat the Rich gần đây cho thấy điều sẽ xảy ra khi tầng lớp lao động không còn tin vào khả năng thăng tiến trong các bậc xã hội của họ, một lý thuyết cơ bản mà capitalism được dựa trên, thì Parasite lại có thể thể hiện thật ngay trước mắt những gì đã và đang xảy ra khi con người còn tin rằng bằng cách này hay cách khác họ có thể thăng tiến trong cái hệ thống ấy, và chịu trách nhiệm cho việc truyền tải thông điệp của Bong qua mặt hình ảnh. Chúng ta có Academy Award for Best Production Design, là một giải thưởng dành cho những bộ phim có những hướng đi nghệ thuật, art direction sáng tạo và đột phá trong năm. Vậy có điểm gì đặc biệt về bộ phận thiết kế nghệ thuật mà Parasite lại được đề cử cho hạng mục Oscar này? Có một fact mà các bạn nên biết trước khi mà mình bắt đầu phân tích về production design của Parasite. Đó là tất cả 2 căn nhà và căn hầm trong phim đều được dựng lên chỉ để với mục đích quay phim. Từng chi tiết hay bố trí căn nhà đều được chính tay Bong Joon-ho cùng Lee Ha-jun phối hợp lên kế hoạch và thiết kế. Từng bức tranh, nội thất hay thậm chí cả các bịch rác đều được đội ngũ phim trường đem về từ các khu ổ chuột thật ở Hàn Quốc để tạo nên tính chân thật trong phân trường. Ngoài ra, để tạo một không khí ngột ngạt trong chính căn nhà rộng rãi của gia đình Park, vì đa số cao trào của phim đều xảy ra tại đây, Bong đã cố tình từ khi về bản thiết kế tạo ra rất nhiều khoảng không gian nhỏ để trốn và nghe lén. 우선 봉 감독님께서 시나리오를 주고 나서 그러고 나서 이제 저희랑 얘기를 할 때 그 부잣집에는
본인이 필요한 배우들의 동선이 분명히 있다. 그러고 나서 봉 감독님께서 시나리오를 쓰시면서 기본적으로 본인 머릿속에 있는 평면도를 저한테 보여주셨어요. Nhưng mà chậm nhất, trong các thiết kế của mình, Bong Joon-ho rất chú trọng đến hai điều. Thứ nhất, cầu thang và mối quan hệ giữa chiều cao của hai căn nhà. Ai cũng biết, hình ảnh các bậc thang là phép ẩn dụ hình ảnh cho vị trí xã hội của gia đình Park và gia đình Kim. Căn nhà của gia đình Kim là một semi-basement, từ mặt đường phải đi xuống cầu thang mới tới được nhà. Trong khi đó, mọi con đường dẫn lên từ nhà Kim đều là đường dẫn lên, như con dốc, cầu thang 1, cầu thang 2, cầu thang 3. Tại căn nhà của gia đình Park, khi bước lên cầu thang thì ta mới sẽ tới phòng ngủ. Căn nhà của gia đình Kim thì ngược lại, phải bước lên cầu thang ta mới tới được cái bồn cầu. Trong gần như mọi cảnh quay, chúng ta không hề thấy nhà Park có hành động đi xuống cầu thang, và chỉ khi có sự thay đổi quyền lực trong cảnh quay, chúng ta mới thấy được điều này xảy ra. Mình sẽ nói sâu thêm về vấn đề này khi nói về cách đạo diễn của đạo diễn Bong Joon-ho. Thứ hai, ánh sáng và cửa sổ. Trong phim, ánh sáng thử mà Bong rất chú trọng để khắc họa ranh giới giữa hai tầng lớp. Bong đã nói trong một cuộc phỏng vấn rằng, với ông, khi bạn càng giàu, bạn sẽ càng được tiếp xúc với nhiều ánh mặt trời hơn, và với người nghèo thì ngược lại. Điều này có lẽ thể hiện rõ nhất qua nhân vật Kyu-woo, con trai của gia đình nhà Kim. Quay lại với cảnh quay đầu tiên, ta bắt đầu bộ phim bằng cách nhìn ra khung cửa sổ của gia đình Kim. Đúng là có rất nhiều ánh sáng mặt trời len qua khung cửa sổ, tuy nhiên Kyu-woo lại quay lưng lại và không trực tiếp đối diện với ánh mặt trời đó. Chỉ khi anh bước vào gia đình Park, chúng ta cùng Kyu-woo mới thực sự đối diện với ánh sáng mặt trời. Và để thực hiện cảnh quay này, căn nhà của gia đình Park đã được xây theo hướng ánh sáng và chuyển động của mặt trời để tạo được sách quay. Ngoài ra, ta còn thấy Kyu-woo tắm mình trong ánh nắng trong đoạn cuối của Act 1, khi mà anh có lẽ đang tận hưởng những phút giây hạnh phúc nhất của đời mình. Và liên quan đến ánh sáng, chúng ta có cửa sổ. Cả hai căn nhà đều có một cửa sổ chính. Hình dạng của hai cửa sổ được tạo ra với tỷ lệ như một khung hình của rạp chiếu phim 2.35:1. Và tỷ lệ này, Bong đã dùng nó để thể hiện rõ được sự khác biệt giữa hai tầng lớp giàu và nghèo. Câu nói "Privacy is a form of luxury" được tận dụng triệt để trong các chọn lựa cảnh quan. Khi mà cửa sổ nhà Park để tận hưởng niềm vui và sự riêng tư, với gia đình Kim, nó là nơi không riêng tư nhất và là khởi nguồn của các rắc rối. Cửa sổ của gia đình Kim suốt cả bộ phim chỉ nhận được hai thứ, và chú ý, hai thứ này dùng để tẩy rửa các thành phần dư thừa là nước, và thuốc trừ bọ ở đầu phim. Và kính sự chú ý đến từng chi tiết nhỏ này của Bong và Lee Han-jeon đã đem đến cho họ đề cử Oscar cho Production Design. Khi được yêu cầu tóm tắt về Parasite, Bong Joon-ho đã nói: How do you describe Parasite? It's just a funny and scary movie. Với một bộ phim không theo cấu trúc truyền thống như Triac Structure, Bong Joon-ho đã thật sự làm rất tốt trong việc kết hợp hai bộ phim này lại với nhau bằng một transitional scene xuất sắc kéo dài đúng 6 phút 10 giây. Đoạn phim thứ nhất đi đến hồi kết khi gia đình Kim đã hoàn tất quá trình ký sinh vào căn nhà của gia đình Park. Bỗng nhiên, mọi thứ quá hoàn hảo, không còn bất kỳ conflict nào để đưa câu chuyện về phía trước. Đó là sự im lặng trước cơn bão của Bong. Chúng ta được Bong dẫn từ phần phim thứ nhất sang vào phim thứ hai thông qua cuộc đối thoại trên bàn nhậu của gia đình Kim. Để giữ cuộc nói chuyện thú vị cũng như báo hiệu trước một tonal shift giữa hai nửa bộ phim, Bong Joon-ho đã tạo ra 3 cao trào giả trong cuộc hội thoại đó. 용기사 말고 나한테 제발 좀! 바퀴벌레? Thông qua cuộc hội thoại cùng 3 cao trào giả đó, nhà Kim dần nhận ra rằng tất cả những gì họ đang tận hưởng thật ra chỉ là tạm thời, và cuộc sống này với họ về cơ bản là không thể với tới. Điều này là bước chuyển mình đầu tiên trong cách suy nghĩ của gia đình Kim. 부자니까 착한 거지. 뭔 소리인지 알아? 솔직히. 이 돈이 다 나한테 있었어 뭐. 나는 더 착하지. 착해. Sau 3 cao trào giả đó, tiếng chuông cửa vang lên đanh thép đúng vào trang rỗ của kịch bản, đánh dấu sự đổ vỡ của gia đình Kim. Đó thực sự là một cách rất tuyệt vời để kết nối hai nửa câu chuyện lại với nhau,
Thay vì như nhiều đạo diễn khác dùng plot device để đưa vào cốt truyện, Bong báo hiệu cho khán giả thông qua những lời nói hàng ngày của nhân vật và đẩy câu chuyện theo một hướng đi cực kỳ tự nhiên và thông minh. Đó là về tổng thể cách Bong Joon-ho liên kết hai thái cực cảm xúc của bộ phim đặc biệt này. Bây giờ, hãy phân tích cách Bong Joon-ho đưa cái chất của mình vào từng cảnh quay. Có một quy tắc cơ bản trong các cảnh quay đối thoại giữa hai nhân vật. Đó là luật 180 độ. Đó là trong cảnh đối thoại sẽ có một đường thẳng tưởng tượng được vẽ ra từ hai nhân vật. Tất cả những góc quay đều sẽ chỉ được đặt ở một bên đường thẳng. Điều này sẽ tạo cảm giác cho hai nhân vật đứng hai bên màn hình và đối mặt với nhau. Trong phim, Bong dùng luật này không chỉ để thể hiện cuộc đối thoại giữa hai nhân vật mà còn để quay chính căn nhà của Ha Se-rin, hay cụ thể hơn là hai cơ sở chính của căn nhà. Có thể thấy, ở phần đoạn đầu của bộ phim, hai cơ sở chính được nằm ở hai phía khác nhau của màn hình. Cơ sở nhà Kim thì nằm chết qua góc trái màn hình, còn nhà Park thì lại lệch về bên phải. Bong đã dùng luật này để gián tiếp nói rằng, thật ra hai căn nhà cũng là những nhân tố rất quan trọng trong bộ phim. Tuy nhiên, Bong là một đạo diễn nổi tiếng thích bẻ cong luật lệ. Bong đã dùng chính luật 180 độ này để thể hiện khoảng khắc giữa hai tầng lớp giàu nghèo bỗng nhiên cùng đứng về một phía. Trong cảnh quay này, ta có thể thấy ban đầu Bong dùng luật 180 độ để cho hai nhân vật nằm ở hai bên màn hình. Nhưng khi cô Jessica nói về tai nạn ở lớp 1 của Park Da-sung, ta thấy camera dịch chuyển sang phía bên kia của đường thẳng. Lúc này, đại diện cho tầng lớp nghèo đã nắm được điểm yếu của người giàu. Lần đầu tiên, người giàu phải hạ mình để đứng chung với người nghèo. Điều này cũng thể hiện rõ quan điểm của Bong về tên phim. Ký sinh trùng là một mối quan hệ hai chiều, không chỉ người nghèo cần sống dựa vào người giàu, mà người giàu cũng cần dựa vào người nghèo để sống. Cũng về mối quan hệ quyền lực giữa hai tầng lớp, hành động đi xuống cầu thang của Steven Park chỉ xảy ra ở Madame. Ở mỗi lần bà Park bước xuống cầu thang, bà đều đang bị lừa bởi hai đứa con nhà Kim. Đó là một chi tiết rất nhỏ nhưng mang tính đặc trưng rất lớn trong các sản phẩm của Bong. Về edit phim, ví dụ điển hình nhất cho phần này có lẽ là sequence 5 phút khi mà nhà Kim lên kế hoạch thay thế bà quản gia. Đó thực sự là một montage 5 phút tuyệt vời nhất trong năm. Trên nền nhạc giao hưởng, mọi hành động của gia đình Kim được thể hiện một cách rất khéo léo. Từng shot quay giữa hiện tại và quá khứ, từ giai đoạn lên kế hoạch đến kết quả, mọi thứ đều được đan xen một cách rất có chủ ý với nhau. Vốn dĩ, mình không thể phân tích nhiều về edit phim là vì thứ nhất, mình không hiểu biết nhiều về vấn đề này. Thứ hai, Parasite thực sự là một ví dụ rất tốt về cách edit phim vô hình, có nghĩa là từng cut và chuyển cảnh của bộ phim đều rất có ý đồ nhưng lại được thực hiện theo một cách rất là tinh tế, sơ đồ, đến nỗi khán giả rất khó để nhận ra. Cách edit phim này đóng góp rất nhiều cho bộ phim nhưng lại không bị quá đà và trở nên khoa trương. Đó cũng là lý do vì sao mình nghĩ Parasite nên được giải Oscar cho edit phim, bởi vì không như Ford vs Ferrari, cách edit của Parasite rất dễ bị bỏ qua. Nguyên nhân là vì nó quan trọng về sự hiệu quả hơn là về tính khoa trương. Và đó là tất cả những gì mọi người nên biết về tuyệt tác điện ảnh này. Đối với mình, đây thật sự là một bộ phim rất đáng để mọi người nghiên cứu và ngưỡng mộ. Và mình chắc chắn rằng Parasite sẽ còn được dạy đi dạy lại trong các lớp học điện ảnh bởi vì sự hoàn mỹ và chất lượng của nó. Cuối cùng, chúc mừng đoàn làm phim Parasite và đặc biệt là đạo diễn Bong Joon-ho vì đã đạt được rất nhiều thành tựu không tưởng về cho nền điện ảnh châu Á.